Quả bóng vàng 2024 xuất sắc ở AFF Cup, Hoàng Đức chưa chắc thắng Tiến Linh. Màn trình diễn chói sáng ở AFF Cup 2024, đặc biệt trong giai đoạn quan trọng nhất, chưa đủ giúp Nguyễn Hoàng Đức chiếm ưu thế trong cuộc cạnh tranh quả bóng vàng. Trong giai đoạn thành công của bóng đá Việt Nam ở đấu trường quốc tế, nhân tố nổi bật nhất trong màu áo đội tuyển quốc gia luôn chiếm ưu thế trong cuộc cạnh tranh quả bóng vàng. Tuy nhiên, cuộc đua năm nay có thể sẽ khác. Việc Nguyễn Xuân Son chỉ được tranh giải cầu thủ nước ngoài xuất sắc nhất khiến giải thưởng quả bóng vàng nam trở nên khó đoán. Cầu thủ nổi bật thứ hai sau Xuân Son trong hành trình vô địch AFF Cup 2024 là Nguyễn Hoàng Đức không chiếm ưu thế vượt trội như chính anh năm 2012 hay trước đó là Nguyễn Quang Hải 2018 và Đỗ Hùng Dũng 2019. Hoàng Đức xứng đáng được khen ngợi với màn trình diễn chói sáng tại giải đấu thành công nhất của đội tuyển Việt Nam trong một năm ảm đạm. Tiền vệ sinh năm 1998 khởi đầu không tốt, nhưng nhanh chóng tìm lại phong độ cao nhất để trở thành nhân tố chủ chốt trong đội hình của huấn luyện viên Kim Sang-sik. Chi tiết cho thấy vai trò của Hoàng Đức chính là sự điều phối, tấm băng thủ quân đội tuyển Việt Nam tại AFF Cup 2024. Đỗ Duy Mạnh là đội trưởng, Nguyễn Tiến Linh, Nguyễn Quang Hải là đội phó nhưng không ai trong ba cầu thủ này được đảm bảo suất đá chính. Ở hai trận chung kết, đội trưởng của đội tuyển Việt Nam khi xuất trận đều là Hoàng Đức. Đường kim quả bóng vàng Việt Nam không ghi bàn, nhưng dấu ấn của anh trong lối chơi của nhà vô địch rất rõ rệt. Hoàng Đức là cầu thủ thi đấu nhiều nhất 638 phút của đội tuyển Việt Nam ở AFF Cup 2024. Trận duy nhất Hoàng Đức dự bị, đội tuyển Việt Nam trầy trật trước Philippines và huấn luyện viên Kim Sang-sik phải tung cầu thủ này vào sân ngay đầu hiệp 2. Tuy nhiên, màn trình diễn ở AFF Cup 2024 chưa đủ giúp Hoàng Đức tạo ra ưu thế vượt trội trong cuộc đua giành quả bóng vàng. Người hâm mộ có thể ấn tượng nhiều hơn về tiền vệ này bởi AFF Cup là giải đấu lớn nhất, được quan tâm nhiều nhất trong năm. Dẫu vậy, trong phần lớn thời gian trước đó, dấu ấn của Hoàng Đức rất mờ nhạt. Câu lạc bộ Thể công Viettel đứng thứ 5 tại V-League 2023 đến 2024. Đội bóng này nằm trong nhóm ghi bàn ít nhất giải và chưa bao giờ thi đấu với phong cách thiên về tấn công, kiểm soát. Vai trò của một cầu thủ tiền vệ tấn công như Hoàng Đức với kỹ năng giữ bóng, đi bóng và dứt điểm tốt ít được thể hiện. Việc chuyển xuống giải hạng nhất càng khiến Hoàng Đức mất điểm khi đánh giá màn trình diễn ở cấp câu lạc bộ giai đoạn cuối năm. Trong khi đó, Nguyễn Tiến Linh là câu chuyện trái ngược. Anh là tiền đạo nội hiếm hoi có suất đá chính ở V-League với thành tích ghi bàn không tồi, 23 pha lập công ở cả đội tuyển lẫn câu lạc bộ. Tiến Linh bị chê về kỹ năng chơi bóng nhưng thành tích của tiền đạo này cần được công nhận. Hoàng Đức có thể nổi bật ở giải đấu có hiệu ứng truyền thông lớn nhất. Tuy nhiên, nếu đánh giá tổng thể, tiền vệ này không vượt trội so với Tiến Linh. Chính vì vậy, danh hiệu quả bóng vàng năm 2024 sẽ rất khó đoán. Kết quả được công bố tối nay, ngày 26 tháng 2, bất kể ai được xướng tên cũng sẽ gây ra tranh cãi.